Xin cảm ơn tất cả mọi người. Tôi cảm thấy mình rất già bởi vì sau khi nghe Trinh Phạm trình bày xong thì tôi thấy rằng sao lại những cái câu hỏi ấy nó lại vẫn còn ở trong đầu mọi người, bởi vì mình già quá rồi mà. Đấy nhất từ hôm nay những cái chia sẻ của tôi đối với các bạn ấy nó sẽ là ở một cái góc nhìn của một người đã có tuổi. Nhưng mà có cái điều này mình có thể nói ngay để tức là Trinh Phạm nói rằng thì ra trường các thứ lo lắng ấy mà, thì mình thấy rằng mình đã làm có lẽ đến hàng mấy trăm nghề khác nhau và đủ các loại lĩnh vực ấy, và cuối cùng mình vẫn thấy rằng dù là học cái gì ấy, nó cũng không vô ích đâu. Tất cả mọi thứ học được ở đời không có cái gì vô ích cả, nó giúp cho mình tất cả mọi phương diện trong cuộc sống. Thế thì hôm nay câu chuyện của mình là về vấn đề là thanh niên ấy, mà bây giờ mình hay gọi là người trẻ. Thực ra là tôi cũng lúc đầu cũng rất là lung túng với cái chữ người trẻ, nhưng mà tại vì trước đây cứ gọi là tuổi trẻ hoặc là thanh niên ấy mà. Thế nhưng mà thôi bây giờ mình cũng cứ nói theo các bạn là người trẻ. Thì người trẻ là ở trong xã hội này của mình ấy, thì cái vấn đề nó như thế nào thì tôi sẽ có chia sẻ một vài những cái vấn đề mà tôi nghĩ rằng là rất có ích. Thế thì bây giờ xin được bắt đầu. Đây đây là quay lại đây là bắt đầu. Thì các bạn ấy đặt tên cho cái bài nói của tôi là như thế, là Kính Trẻ Yêu Già ấy. Thế thì là trước đây sau khi mà cũng gần 20 năm đi xa nhà mà tôi quay về Hà Nội ấy, thì tôi có hay lấy cái xe đạp để đạp đi các nơi. Mình cứ kiểu như là một cái con chó nó về quê xong nó đi ngửi hít các thứ ấy mà. Thì tôi gặp rất nhiều những cái cảnh đáng yêu ở trong những cái vùng trên đường mình đi ấy. Mà đặc biệt là cái tụi trẻ con đi học về, rồi là gặp những cái công trường đang nổ mìn ở nước của những cái anh thanh niên lao động ở đấy, hè học sinh đi qua, thì trong lòng mình nó cảm thấy nó rất xúc động khi mà gặp được những cái tuổi trẻ ở quê hương mình, nó ở trong rất nhiều những hoàn cảnh khác nhau ấy, nhưng mà nó đều có một cái vẻ đẹp gì đấy mà mình không nghĩ ra được. Thế và so rất nhiều những cái đấy thì vì sao tôi mới nghĩ ra được một cái ý rằng thì là nó đi hơi cái ý nghĩa nó hơi ngược với lại cái lẽ phải bình thường. Vì từ xưa đến giờ thì mình vẫn cứ được dạy là phải biết kính trọng người già và yêu trẻ em, đúng không? Nhưng mà tôi nghĩ rằng thì là đáng nhẽ ra là phải kính trẻ yêu già mới là đúng. Thế vì tại sao ấy thì tại vì là tôi thấy là tuổi trẻ các bạn nó đã đầy tình yêu quá rồi, đúng không? Nó là chính là tình yêu rồi, làm gì mà phải yêu nó nữa. Nhưng mà đồng thời nó là nắm trong tay nó tương lai của tất cả cái xứ sở của mình, thì cái điều đấy đáng nhẽ ra là phải rất là đáng kính trọng. Thế mà chính là người già mới thiếu tình yêu. Các bạn cứ nghĩ mà xem, các ông già bà cả nhà mình cứ bị đẩy lên như là ngồi trên bàn thờ là khổ lắm. Tức là họ thực ra là họ trẻ con cháu trong nhà đi ra đi vào, đến hôn ông bà một cái, âu yếm ông bà thì mới là sung sướng. Cho nên rõ ràng là tình yêu nó phải dành cho người già mới là đúng. Thế thì là đấy, cho nên là tôi mới nói là kính trẻ yêu già mới là phải lẽ. Thế nhưng mà câu chuyện hôm nay thì chỉ xin được nói là vấn đề kính trẻ như thế nào thôi. Nhưng mà không phải là chỉ thế, mà là rút ra một cái điều là bản thân những cái người trẻ của mình ấy cũng nên sống như thế nào, nên nghĩ đến những cái gì, nên rèn luyện thế nào để xứng đáng với cái lòng kính trọng của xã hội. Thế thì xã hội ta thì đang kính trẻ như thế nào thì chắc là các bạn đều biết cả. Từ trong gia đình bây giờ tôi thấy là bố mẹ đầu tư rất toàn diện cho con cái. Nhà trường thì đã bắt đầu biết lấy trẻ con, lấy học sinh làm trung tâm, rồi giáo dục khai phóng, rồi trường quốc tế ngày một nhiều, mà du học thì cũng ngày càng đông. Mà xã hội thì ngày càng nhiều người trẻ được trao những cái trọng trách rõ ràng. Thế thì tôi nghĩ rằng tất cả những cái vấn đề này theo cách nhìn của tôi nó đang bị một cái vấn đề là cái việc kính trẻ của mình nó đang thiên về đầu tư. Thiên về đầu tư cho trẻ con để cho nó có thể nó cạnh tranh với xã hội và nó có thể được thành đạt. Tôi nghĩ rằng đấy là một vấn đề. Và thực ra những cái việc đầu tư lớn như này nó cũng mới chỉ là những cái ốc đảo rất là riêng rẽ ở trong xã hội thôi.
nó chưa thể nào nó xuống đến những vùng quê, nó chưa lên đến vùng núi, nó chưa đến những cái khu vực xã hội mà đang còn rất là thiếu thốn. Thế thì đấy nó là cái vấn đề mà tuổi trẻ chúng ta ở mọi nơi cũng nên để ý đến, cái chuyện đấy. Thế cho nên nó hậu quả của nó thì là nó sẽ ra được một cái lứa thanh niên, tôi rất sợ là nó được bao bọc chiều chuộng nhiều quá. Tôi đã có cơ hội được đến thăm những cái trường như thế, và tất cả trẻ em ở đấy nó có một cái tâm lý là cái gì cũng được bố mẹ lo hết rồi, tôi chả phải gì là tôi cứ ăn uống đi học như này, tôi học xong tôi sang Mỹ học mà, chắc chắn như thế. Thì đấy là những cái vấn đề mà tôi nghĩ rằng nếu mà là người có trách nhiệm và người thực sự quan tâm đến xã hội mình thì phải thấy rằng để ý những vấn đề đấy. Cho nên là bây giờ mới nhìn ra là tôi nhìn cái chuyện đầu tư kính trẻ ấy, thì bao giờ nó cũng có ba lĩnh vực, và đầu tư về thể chất, về năng lực, về tinh thần, có đúng không ạ? Chắc nó cũng chỉ có 3 cái chuyện đấy thôi. Mà trong thực tế bây giờ thì 2 cái phần đầu là làm được rất tốt, làm được rất là rõ ràng. Mà đấy là cái việc mà gia đình và nhà trường, mà mục đích của cái việc ấy là để cho trẻ có sức cạnh tranh. Thì theo cái cách nhìn của tôi là nó vẫn là như vậy. Và như vậy thì thực ra là những cái nhà trường đấy nó cũng chỉ là một cái cách đáp ứng được cái nhu cầu của gia đình trong xã hội mà thôi. Đấy, cũng không phải là sáng kiến gì vĩ đại lắm đâu. Còn vấn đề tinh thần thì tôi thấy rằng rõ ràng nó có rất nhiều vấn đề. Trẻ bây giờ rõ ràng ta thấy rằng những cái vấn đề như vậy là không phải là không nhìn thấy, tự kỷ, hoang mang, nhất là không tự tin, rồi không biết mình muốn gì, không thấy hạnh phúc, rồi có những cái đứa nó đi đến thất vọng, tuyệt vọng. Thực ra thì những cái này tôi vẫn nghĩ rằng nó là vấn đề cố hữu của cái tuổi trưởng thành, cái tuổi vị thành niên, nhưng mà nó bị cái ảnh hưởng rất nhiều từ trong gia đình cho đến xã hội, nó mới nảy sinh ra như vậy. Thì cho nên tôi thấy rằng người trẻ là phải tự mình rèn luyện và được kèm cặp như thế nào đấy để thoát khỏi những cái vấn đề này ở trong cái tuổi trưởng thành. Và tôi nghĩ rằng cái vấn đề này nhà trường rất khó làm, xã hội cũng rất khó làm, mà phải làm thế nào để cho những cái chị em trẻ tuổi chúng ta phải nhận thức rõ cái ý thức tự lực của mình ấy, thì mới có thể khắc phục được. Bởi vì là trong những cái việc đấy thì người trẻ nó có cái ý thức, nó có một cái tâm lý, tức là rất muốn có những cái gương để noi theo ấy. Vì thực ra là đã có những ngày xưa người ta đã nói là giáo dục chẳng qua là tạo những cái tấm gương để người ta bắt chước thôi. Thì cái đấy là có tác dụng nhất. Nhưng mà cái chuyện gương sáng để noi theo là bây giờ là tôi nghĩ cũng hơi khó khăn, đúng không? Cho nên là ngoài cái chuyện đấy ra thì rất nhiều nhà trường bây giờ, trong những cái trường ví dụ như VinUni chẳng hạn, là họ đã có cái chương trình họ gọi là mentorship, tức là những cái xây dựng những cái mentorship để hỗ trợ. Thế thì cái mentorship là cái gì? Mentorship nó là, theo ý tôi, nó là một cái mối tâm giao rất tin cậy thôi, để cho những người trẻ có thể dựa vào đấy lắng nghe, biết lắng nghe người trẻ, biết khuyên nhủ chỉ dẫn, và nhất là truyền cảm hứng sống. Thì đấy là những cái mối quan hệ mà rất là cần thiết, mà người ta vẫn gọi là mentor, có những người mentor của mình đấy. Thế nhưng mà khổ nỗi là cái kinh nghiệm của tôi ấy, thì tôi đã qua thấy rất nhiều, thấy rằng cái mối mentorship này nó có rất nhiều những cái rủi ro. Ví dụ như các bạn cứ thấy là giữa bác sĩ tâm lý với bệnh nhân chẳng hạn, hay là giữa hai người yêu nhau chẳng hạn, nó cũng là cái mối tâm giao, nhưng mà nó rủi ro nhiều chuyện lắm. Bởi vì là nó không còn có một cái những cái lời khuyên nó khách quan nữa, đúng không? Khi mà người ta đã trở thành nó có tình cảm với nhau, hay là lại thèm muốn nhau một cái hay linh tinh cái là cái mối tâm giao nó hỏng, rồi những cái lời khuyên đấy nó cũng chẳng có tác dụng gì. Thế cho nên là tôi mới thấy rằng tâm giao mà tìm được những cái lời thông thái từ ngày xưa để lại cho mình, mà mình thấy đấy là một cái chỗ dựa tinh thần, thì cái đó nó không bao giờ mất cả. Đấy, cho nên là tôi đã có một rất may mắn là trong đời mình thì mình hay đọc sách từ nhỏ mà, cho nên mình đã có được những cái mối, tôi gọi là tâm giao lời thôi. Đối với những cái người rất là xa lạ mình chẳng nói được. Ví dụ như có một người mà mãi đến hơn 10 năm sau khi anh ta mất ở bên Anh ấy, tôi mới ra đời. Thế mà bây giờ những cái lời của ông ấy luôn luôn nó đi theo mình cho đến tận bây giờ. Thì tôi xin phép là sẽ chia sẻ những cái lời của ông ấy. Chính là ông Kipling, và mọi người đều biết cả. Nếu mà các bạn đã học tiếng Anh, học văn học Anh thì không thể không biết đến Kipling. Ông này từ năm rất trẻ ông đã được Nobel Prize rồi. Đấy, và ông ấy là cái người mà chỉ có một bài thơ thôi. Thực ra là có 2 bài, nhưng cái bài này thì quan trọng hơn đối với tôi. Cái bài này nó cho đến bây giờ nếu mà các bạn vào mạng các bạn tìm thì vẫn thấy rằng mọi người gọi cái bài thơ ấy là cái bài thơ có thể làm thay đổi cuộc đời của bạn nếu mà bạn đọc nó.
mà ông ấy viết thì cách đây đến là hơn 100 năm rồi, và tương truyền là ông ấy viết cho đứa con mới có 12 tuổi thôi. Nhưng mà thực ra là ông ấy dành cái bài, những cái tâm sự đấy cho một cái bạn đồng sự đang có gặp nạn ở trong chính trường lúc bấy giờ. Đó. Thế thì tôi sẽ xin chia sẻ bài thơ với các bạn. Thì cái bài thơ này thì là tôi sẽ trên màn hình các bạn sẽ thấy cả nguyên tác bằng tiếng Anh, nhưng mà tôi sẽ chỉ xin dịch cái phần, đọc cái phần dịch là tiếng Việt thôi. Và nói thật là mỗi lần đọc bài thơ mình thì mình cảm giác như là mình được đứng ở trên một cái đỉnh núi rất là cao, và tất cả mọi chuyện linh tinh ở đời nó ở rất xa, rất sâu, để nó giúp đỡ mình nhiều lắm. Vâng, thế thì cái bài nó như thế này. Nếu vẫn minh mẫn khi tất cả chung quanh đã đang mê muội mà còn đổ lỗi cho mình, nếu vẫn tự tin khi bị tất cả nghi ngờ mà còn để cho họ được nghi ngờ, nếu biết đợi chờ mà không mệt mỏi, bị dối trá mà không dối trá, bị thù hận mà không hận thù, mà vẫn không thiện nhân ra mặt, không thông thái ra lời. Nếu biết mơ mà không lấy mộng làm thầy, nếu biết nghĩ mà không phải chỉ để nghĩ, nếu đã gặp cả thành công và thất bại mà coi hai kẻ mạo danh ấy vẫn hệt như nhau, nếu vẫn kiên nhẫn khi nghe lời chân thật của mình, bị đám tiểu nhân xuyên tạc để bẫy kẻ dại khờ, hoặc dõi nhìn những thứ để đời của mình đổ vỡ, rồi cúi xuống dựng chúng lên với những dụng cụ cũ mòn. Nếu có thể trồng hết đống tiền thắng cược, đặt cả vào một ván sấp ngửa, thua hết sạch, rồi chơi lại từ đầu, mà không bao giờ hở một lời nào về món thua mất ấy. Nếu có thể bắt tim óc xương gân vẫn phụng sự mình khi chúng đã kiệt lực từ lâu, và vẫn gắng gỏi khi chả còn gì nữa, ngoài ý chí vẫn cứ bảo chúng rằng cố lên nào. Nếu biết chuyện trò với đám đông mà vẫn giữ được phẩm hạnh của mình, hoặc giao du với vua chúa mà vẫn cứ bình dân, nếu cả kẻ thù lẫn bạn yêu đều không thể làm mình đau đớn, nếu biết trọng thị tất cả mà không quá thế với ai, nếu khiến cho một phút gian nan khắc nghiệt có giá trị như 60 giây chạy đường dài, con sẽ có cả trái đất này cùng mọi thứ nó chứa đựng. Và hơn thế nữa, con ơi, con sẽ nên người. Đó là toàn bộ cái bài thơ. Nó có 8 khổ như vậy, nó rất là cụ thể, nó rất là nhẹ nhàng, nhưng mà nó nhắc mình là có thể đối nhân xử thế trong những cái trường hợp mà ai cũng có thể gặp được ở đời. Và cái điều quan trọng nhất ấy, là cái câu cuối cùng, thì mình biết rằng thì là cái vấn đề có nên người hay không ấy, nó mới là quan trọng. Chứ còn được cả trái đất và tất cả những thứ nó chứa đựng ở trong đấy, nó cũng chưa bằng cái vấn đề là mình đúng là trở thành một con người như thế nào. Thế thì tất cả những cái đấy thì mình thấy rằng những cái trường hợp mà bài thơ nhắc đến và khuyên giải mình ấy, ví dụ như là mình bị đổ lỗi nhá, có ai ở đây đã từng bị đổ lỗi bao giờ chưa nhỉ? Đấy, rồi bị nghi ngờ nhé, rồi phải chờ đợi nhé, rồi bị dối trá nhé, bị thù hận nhé, rồi những vấn đề mình mơ mộng thì nên như thế nào, nghĩ ngợi thì ra làm sao,
rồi thành công thất bại đều có cả, có phải không ạ? Bị xuyên tạc, sự nghiệp đổ vỡ nữa cơ, kinh lắm. Thua thiệt may rủi, sức cùng lực kiệt. Rồi với đám đông thì ra sao, với vua chúa thì thế nào, với bạn và với thù như thế nào, với tất cả mọi người thì ra làm sao, và với những cái phút gian nan khắc nghiệt không thể ai không có được ở trong đời này. Cho nên tôi thấy rằng với cái bài thơ này nó đồng hành với mình ấy, thì nó giúp mình thực sự là rất nhiều, và nó làm cho mình trở thành có một cái thái độ sống là nó rất là cao thượng ấy. Nó không chấp những cái chuyện lặt vặt xấu xa ở đời nữa, và tự nhiên nó thấy mình tự tin. Đấy là chưa nói cái chuyện là để mà tự tin được như thế, để mà có thái độ được như thế, thì phẩm chất của mình nó phải như thế nào, thì như thế nào các bạn tự nghĩ. Nhưng mà tôi thấy rằng thì là tất cả mọi thứ như thế đấy, cần rèn luyện những phẩm chất gì đấy, tự các bạn nghĩ và các bạn sẽ biết. Đấy. Quay lại cái vấn đề mà tôi đã đặt trước khi bắt đầu vào câu chuyện này đấy, tất cả những cái vấn đề như thế này đấy, thì tôi mới nghĩ rằng tôi muốn trở lại một cái vấn đề nó khác đi. Tức là bây giờ mình đặt vấn đề tuổi trẻ đáng kính thì là như thế nào, chứ mình không nghĩ đến chuyện đầu tư nữa. Thế tức là đối với người trẻ mình thì là tất cả phấn đấu ba cái vấn đề kia nó không phải chỉ để cạnh tranh, mà là để nên người cơ, để tự mình trở thành gương sáng trong xã hội, chứ không cầu là phải có cái gương sáng để mà noi theo và xứng đáng là được xã hội kính trọng. Cho nên là mình phải là chủ đầu tư cho chính mình, thì các bạn mới là xứng đáng với tất cả những cái gì là thiên chức của các bạn. Thế còn vấn đề tinh thần này thì tôi thấy rằng chỉ có một điều duy nhất các bạn cần nhớ là phải tự lực cánh sinh. Phải tự lực cánh sinh và nỗ lực không ngừng nghỉ. Thì về vấn đề này thì các bạn cứ nghĩ mà xem, tất cả mọi thứ nó phụ thuộc ở đấy đấy. Và ở trong kinh dịch ấy, ngay trong cái quẻ càn đầu tiên ấy, thì các cụ cổ xưa đã dặn có một cái câu là thiên hành kiện, quân tử dĩ tự cường bất túc. Tức là nếu mà đã muốn làm người quân tử thì anh phải học theo trời đất. Trời đất tức là gì? Anh cứ thấy trong vũ trụ mà xem, trái đất quay quanh mặt trời, tất cả mọi thứ vận hành như thế, không bao giờ mệt mỏi. Nó tức là hành kiện, tức là nó mãnh liệt lắm. Cái công việc nó làm cái sống ở đời nó rất khỏe, nó rất kiện, và nó không bao giờ ngừng nghỉ cả. Cho nên là mới nói là nỗ lực không ngừng nghỉ là thế. Tự cường bất túc tức là tự lực cánh sinh và không bao giờ ngừng nghỉ. Thì nếu mà mình sống được với thái độ như thế thì tôi nghĩ rằng cuộc đời nó sẽ rất khác. Nó sẽ rất khác. Và một món quà nữa của cụ Kipling vẫn được gọi là phương pháp Kipling. Đây là một cái giải pháp để cho các bạn có thể áp dụng được trong tất cả những cái trường hợp mình phải đối phó, mình phải tìm mọi cái giải quyết đấy, mọi cái giải pháp. Thì là đấy, nó có bài của ông ấy mà mọi người vẫn nói là những cái có 6 cái anh Zano của mình, cái anh nô bộc của mình mà nó rất là honest, nó rất là trung thành, thì nó chỉ là 6 cái câu hỏi ấy thôi. What, why, when, how, when, who. Thì cái này nó đã thành như là một cái xương sống để mà đào tạo báo chí đấy. Đấy, tức là anh muốn tìm hiểu vấn đề nào, anh cứ đặt ngần lấy câu hỏi thì anh sẽ có. Anh không phải thắc mắc gì cả. Và nếu như anh là người trung thực thì những cái lời anh tìm thấy, những cái câu trả lời cũng trung thực và chính xác như thế. Còn nếu bản thân mình không trung thực thì chúng nó cũng chả trung thực với mình đâu. Bởi vì chúng nó là mình mà, chúng nó chính là mình. Thì 6 cái anh này nó lạ lắm. Tôi đã được nó giúp đỡ suốt đấy. Cứ mỗi lần mình đổi nghề, đổi nghiệp, mình lại bắt đầu từ đầu, mình lại trở lại với nó, mà không có chúng nó thì mình cũng không thể nào mà vượt qua được. Đấy, thế thì xin cảm ơn các anh các chị đã cố gắng lắng nghe.